Chỉ từ 980.000 thôi, tất cả mọi người có thể sở hữu được một em máy cắt cỏ như bên dưới đây. Hàng Nhật Bãi thì bên em dọn nổ đầy đủ ngon lành hết cho mình. Gửi video cho mình xem rồi á, em mới đem gửi cho các bác nha. Máy này là máy Hàng Nhật Bãi, cuối năm thì em lên cho bác những con máy như thế này về. Bác mình cắt cỏ, phát bờ, dọn giường gì đó đều được hết. Những con máy này là máy ngon, không mình phát chán cỏ đầy đủ cho em nha. Rồi máy bơm nước mini, rồi máy bằng xuồng, cưa cắt cỏ, máy phun phân xạ lúa gì bên em cũng có đầy đủ luôn, hoặc là những cái phụ tùng thay thế cho dòng máy này em đều có hết. Mình xem coi máy mình có hư hay là có bị cần những con máy gì bên dưới đây thì các bác liên hệ qua cho bên em sửa máy, rồi em cũng có sửa luôn nha các bác.